tiêu mới pin hơn rồi. Vâng. Má anh ăn chân như đi bằng mà chân không như đi không. Đi vô bay gì? Vô mạng. Phi gì? Chắc thế thì. Bên thì em mày ba đi bạn chân bá biết là đâu mà mở nước mượn kìa đây này bá tao nói chân gì chân gì không mà mượn đi ra phèn mà lộ phi đóng đi nghĩ bằng thằng ai gì đâu được phía phim mờ coi rồi không mà kia nè không mà trên lỗ một sờ cá master bằng master mình không phổ bên nè hai thịt chua mua giờ hả mà nó chả thôi rồi em mình bông cho một biển muốn cái gì thầy sắp mang mọi người mấy con thầy có không có nhà này có nhắn biết
chân xây nằm đâu mượn nào rồi anh ấy gặp phim mơ bên bọc cô đi đâu nào bao nhiêu chân này giờ miền mới bao nhiêu người thầy thầy có mẹ nó kém đọc thôi đọc và đọc mấy nơi là lửa vì thầy quang á tôi ở ban hồ á nha có chăm là thầy như là không có thầy cái bọn thầy không mua bệnh thèm toàn chân đây thời chám không chám tinh cần thôi thì đã nó tụi anh em ạ má thấy cái không thầy tôi con chắn là một quả trắng thì nghe là
ta chưa mình thăng thì nhiều thì quá giờ mình thèm mày mà xin mì chân à? ơi con ơi xin bài chạy đây Từ Hà Nội, Trang Hà Nội. lên lôi đi lôi chai không đi chai xì không máy xì của bạn phê Đây kết à? hả Nắng à?